Thái Motor kính chào quý khách. Sau đây là tổng hợp báo giá về hộp số giảm tốc các loại của tháng 5 năm 2025. Đầu tiên là hộp số giảm tốc WDF với mạch loa nằm phía trên, size 135 với đường kính trục vào là 38mm, đường kính trục ra là 55mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng từ 9.500.000 đồng. Hộp số WA size 120 với đường kính trục vào nằm dưới, đây là trục ra, với đường kính trục vào là 35mm, đường kính trục ra là 45mm. Với giá dao động của hộp số size 120 này sẽ khoảng tầm 3.900.000 đồng. Hộp số giảm tốc trục vít WBDA với mạch loa nằm ở phía dưới, size 100 với đường kính trục vào là 24mm, với đường kính trục ra là 32mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 3.900.000 đồng. Hộp số WX size 80 với đường kính trục vào 22, đường kính trục ra là 32mm. Với giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 2.200.000 đồng. Hộp số giảm tốc WBO size 70 với chất liệu là vỏ gang, tỷ số truyền từ 1/10 cho đến 1/60. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 1.600.000 đồng. WBS size 50 với đường kính trục vào nằm trên, tỷ số truyền từ 1/10 cho đến 1/60. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 1.300.000 đồng. Với đa dạng kiểu lắp đặt như WA, WX, WO, WBS, WDA, WDX, WDO, WDF với tỷ số truyền dao động từ 1/10 cho đến 1/60, chất liệu là vỏ gang, chính sách bảo hành lên đến 24 tháng. Nếu quan tâm đến sản phẩm, vui lòng liên hệ số hotline 0909 539 175 để được tư vấn và báo giá chi tiết, hoặc truy cập vào đường link thanhthaimotor.com để biết thêm nhiều thông tin về sản phẩm. Tiếp theo là hộp số giảm tốc các loại như điều tốc cơ với kiểu lắp là chân đế, với điều chỉnh tốc độ từ 40 cho đến 200 vòng trên 1 phút, với đường kính trục vào là 24mm, đường kính trục ra là 38mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 6.900.000 đồng. Hộp số điều tốc cơ kiểu lắp là mạch bích B35 với đường kính trục vào là 24mm, đường kính trục ra 24mm, điều chỉnh tốc độ từ 200 cho đến 1.000 vòng trên 1 phút. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 4.900.000 đồng. Hộp số Vickman nâng hạ với tỷ số truyền là 1/8 với đường kính cốt là 30mm, hành trình 100mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 5.900.000 đồng. Hộp số giảm tốc tại nạn trục vuông góc K với model là K947 với tỷ số truyền là 1/45 với đường kính trục vào 28mm, đường kính trục ra là 35mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 6.900.000 đồng. Với hộp số giảm tốc tại nạn trục thẳng mạch bích RF47 với đường kính trục vào là 28mm, đường kính trục ra là 40mm, tỷ số truyền là 1/30. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng 6.500.000 đồng. Với hộp số giảm tốc tại nạn trục thẳng R107 với tỷ số truyền là 1/30 với đường kính trục vào là 42mm, đường kính trục ra là 70mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 16.950.000 đồng. Hộp số giảm tốc tại nạn trục thẳng R87 với tỷ số truyền là 1/47 với đường kính trục vào là 38mm, đường kính trục ra là 50mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng 9.500.000 đồng. Hộp số giảm tốc Cycloid với tỷ số truyền là 1/43, model là XWD2 với đường kính trục vào là 19mm, đường kính trục ra là 25mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 4.500.000 đồng. Hộp số giảm tốc Cycloid chân đế với model là XWD7 với tỷ số truyền là 43, lắp với động cơ điện 11kW với đường kính trục vào 42mm, đường kính trục ra 80mm.
Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng 16.950.000 đồng. Chính sách bảo hành lên đến 24 tháng. Nếu quan tâm đến sản phẩm, vui lòng liên hệ số hotline 0909 539 175 để được tư vấn và báo giá chi tiết, hoặc truy cập vào đường link thành thái-motor.com để biết thêm nhiều thông tin về sản phẩm. Tiếp theo là bảng giá về hộp số giảm tốc NMRV tháng 5 năm 2025. Đầu tiên là hộp số giảm tốc NMRV với size 130, chất liệu là vỏ gan, với đường kính trục vào âm là 38mm, trục ra âm là 50mm. Giá dao động của hộp số size 130 này sẽ khoảng tầm 8.900.000 đồng. Hộp số giảm tốc NMRV size 110 với chất liệu là vỏ gan, đường kính trục vào âm là 28mm, đường kính trục ra âm là 42mm. Giá dao động của size 110 này sẽ khoảng tầm 6.800.000 đồng. Hộp số giảm tốc NMRV size 90 với đường kính trục vào âm là 28mm, với đường kính trục ra âm là 35mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng tầm 4.900.000 đồng. Hộp số giảm tốc NMRV size 75 với đường kính trục vào là 24mm, đường kính trục ra là 28mm. Giá dao động của hộp số size 75 này sẽ khoảng tầm 3.300.000 đồng. Hộp số giảm tốc NMRV size 63 với đường kính trục vào âm là 19mm, đường kính trục ra âm là 25mm. Giá dao động của hộp số này sẽ khoảng từ 2.900.000 đồng. Hộp số giảm tốc NMRV size 50 với đường kính trục vào là 14mm, đường kính trục ra là 25mm. Giá dao động sẽ khoảng tầm 2.300.000 đồng. Thành Thái Motor đã cập nhật xong bảng giá về hộp số giảm tốc các loại của tháng 5 năm 2025 với chính sách bảo hành lên đến 24 tháng. Nếu quan tâm đến sản phẩm, vui lòng liên hệ số hotline 0909 539 175 để được tư vấn và báo giá chi tiết, hoặc truy cập vào đường link thành thái-motor.com để biết thêm nhiều thông tin về sản phẩm. Xin chào và hẹn gặp lại quý khách hàng ở những video tiếp theo của Thành Thái Motor.